Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 22 tháng 6 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Đối mặt với quá nhiều công kích từ Mỹ, từ lời nói, hành động cho đến cả việc liên thủ với các nước phương Tây, đầu tuần này Trung Quốc đã công bố về lần truy đuổi máy bay Mỹ trên Biển Đông thay lời cảnh cáo. Trong lúc đó, không nằm ngoài dự đoán là một người với quan điểm cứng rắn, tân tổng thống Iran ủng hộ đàm phán hạt nhân nhưng tuyên bố không gặp ông Biden. Ở một diễn biến khác, rộng đường sau khi được Mỹ gỡ hạn chế phát triển tên lửa, Hàn Quốc tuyên bố sẽ tăng cường khả năng phòng thủ không gian bằng cách nâng cấp hàng loạt khí tài khủng. Trong quan hệ Mỹ-Nga, những tưởng sẽ nồng ấm trở lại, nhưng Điện Kremlin cho biết không bất ngờ khi Mỹ vẫn siết chặt Nga sau cuộc họp thượng đỉnh. Những thông tin đáng chú ý khác, dù bị giam giữ, bà Suu Kyi vẫn gửi lời cảm ơn đến người dân đã chúc mừng sinh nhật. Amazon phủ nhận vứt bỏ hàng triệu sản phẩm điện tử tồn kho ngoài bãi rác. Taxi bay chính thức thử nghiệm chuyến bay đầu tiên tại Đức. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 22 tháng 6 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Sau một tuần hứng chịu sóng gió từ Mỹ và các nước phương Tây, đầu tuần này, truyền thông dẫn nguồn các báo cáo từ chính quyền Trung Quốc tiết lộ về lần không quân Trung Quốc PLA đã điều máy bay chiến đấu Su-30 để trục xuất máy bay do thám của Mỹ khỏi khu vực Biển Đông vào tháng 5 năm 2020. Thậm chí, phi công dẫn đầu của Trung Quốc cho biết anh đã sẵn sàng chiến đấu trong cuộc chạm trán trước khi máy bay nước ngoài rút lui. Quy trình tiếp cận máy bay nước ngoài được phi công Trung Quốc thuật lại bao gồm phát loa cảnh báo, giao nhiệm vụ cho các cánh của phi đội tiếp tục theo dõi mục tiêu xâm nhập và thu thập bằng chứng video, trong khi phi công dẫn đầu sẽ đến một vị trí thuận lợi, khóa mục tiêu và thực hiện một động tác tấn công giả. Điều này cho phép các máy bay quân sự nước ngoài nhận ra rằng họ đang ở thế bất lợi và không còn lựa chọn nào khác ngoài việc rút lui. Tờ Hoàn Cầu Thời báo của Trung Quốc cho biết việc tiết lộ cuộc chạm trán với công chúng một năm sau khi nó xảy ra là một động thái gửi tín hiệu mạnh mẽ tới Mỹ, khi nước này tăng gấp đôi các nỗ lực do thám nhắm vào Trung Quốc đầy rủi ro và khiêu khích trong khu vực vào năm nay so với năm ngoái. Theo giám sát của Tổ chức Nghiên cứu Tình hình Chiến lược Biển Đông SCSPI, một tổ chức tư vấn có trụ sở tại Bắc Kinh, vào tháng 5 năm 2020, Mỹ đã điều động ít nhất 35 máy bay do thám cỡ lớn đến Biển Đông. Còn tháng 5 năm nay, Mỹ đã tăng gấp đôi nỗ lực khi gửi ít nhất 72 máy bay do thám tới khu vực. Báo cáo mang hàm ý cảnh báo này của Trung Quốc được đưa ra một ngày sau khi Đài Loan cho biết một máy bay quân sự của Trung Quốc đã bay vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của họ vào ngày 20 tháng 6. Đây là cuộc xâm nhập thứ 9 của Trung Quốc trong tháng này. Tần suất của các cuộc xâm nhập Trung Quốc vào Đài Loan đã tăng lên khi mối quan hệ của Bắc Kinh với phương Tây, đặc biệt là Mỹ, ngày càng trở nên tồi tệ hơn sau cơn mưa chỉ trích từ G7 và NATO vào tuần trước. Trở lại với một sự kiện đáng chú ý trong những ngày cuối tuần trước, đó là Iran đã chào đón tân tổng thống vào thứ Sáu ngày 18 tháng 6, ông Ebrahim Raisi, 60 tuổi, cố vấn thân cận của lãnh tụ tối cao Iran Ali Khamenei và nổi tiếng với những quan điểm cứng rắn. Thậm chí, Israel đã tiếp tục lên tiếng cảnh báo vị tổng thống đắc cử này của Iran sẽ tạo ra nhiều thay đổi, gây ảnh hưởng hòa bình chung của thế giới như đẩy mạnh chương trình hạt nhân. Không hổ danh được kỳ vọng ngay trong cuộc họp báo đầu tiên vào thứ Hai ngày 21 tháng 6, sau khi vừa nhậm chức, ông Raisi đã cho thấy sự cứng rắn của mình khi tuyên bố ủng hộ các cuộc đàm phán giữa Iran và 6 cường quốc thế giới để khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015, còn gọi là Kế hoạch hành động toàn diện chung JCPOA, nhưng thẳng thừng từ chối cuộc gặp với Tổng thống Mỹ Joe Biden, ngay cả khi Washington gỡ bỏ mọi lệnh trừng phạt. Chúng tôi ủng hộ các cuộc đàm phán đảm bảo lợi ích quốc gia của chúng tôi. Mỹ nên ngay lập tức quay trở lại thỏa thuận và thực hiện các nghĩa vụ của mình theo thỏa thuận. Được biết, ông Ebrahim Raisi cũng là một người đã từng có hiềm khích với Mỹ khi vào năm 2019, Mỹ đã áp lệnh trừng phạt với ông Raisi vì cáo buộc vi phạm nhân quyền khi tham gia vào vụ hành quyết hàng nghìn tù nhân chính trị năm 1988 và trấn áp tình hình bất ổn tại Iran năm 2009. Về phản ứng từ phía Mỹ, Reuters cho biết Nhà Trắng hạ thấp ảnh hưởng của tân tổng thống Raisi, nói thêm rằng không có cuộc họp nào được lên kế hoạch và lãnh tụ Khamenei mới là người đưa ra quyết định thực sự ở Tehran. Các quan chức Iran và phương Tây đều cho rằng nhiệm kỳ của ông Raisi khó có thể làm thay đổi lập trường đàm phán của Iran trong các cuộc đàm phán nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân. Lãnh tụ tối cao Ayatollah Ali Khamenei là người có tiếng nói cuối cùng về tất cả các chính sách lớn. Khi được hỏi liệu ông Raisi có gặp Tổng thống Mỹ Biden nếu những lệnh trừng phạt được dỡ bỏ hay không, ông Raisi đã trả lời thẳng thắn không.
Trong lúc đó, tại Hàn Quốc, sau khi đạt được đồng thuận với Mỹ về việc dỡ bỏ các lệnh cấm đối với chương trình phát triển tên lửa Seoul hồi tháng 5 năm nay, Bộ trưởng Quốc phòng Seok Wook đầu tuần này đã thông báo rằng Hàn Quốc sẽ tăng cường khả năng phòng thủ không gian và phát triển một hệ thống để chống lại các mối đe dọa không gian ngày càng tăng. Hãng thông tấn Yonhap cho biết, trên cơ sở chấm dứt các hạn chế về tên lửa, chúng tôi sẽ tiếp tục tăng cường khả năng không gian của mình, bao gồm cả vệ tinh giám sát và thiết lập một hệ thống cho các hoạt động kết hợp trong không gian. Bộ trưởng Hàn Quốc cũng lưu ý rằng động thái của Washington có ý nghĩa lớn và mở ra triển vọng mới cho ngành công nghiệp quốc phòng của đất nước. Cơ quan Phát triển Quốc phòng Hàn Quốc đã thành lập một trung tâm nghiên cứu mới dành riêng cho công nghệ vũ trụ để đưa ra các kết quả có thể nhìn thấy trong chương trình phát triển vệ tinh và đầu đạn. Lật lại dòng lịch sử, lệnh cấm phát triển tên lửa của Hàn Quốc bắt đầu từ năm 1979, được quy định trong tài liệu chính sách phát triển tên lửa Hàn Quốc được Washington và Seoul ký kết. Trong đó cấm Hàn Quốc phát triển tên lửa có tầm bắn trên 180 km và đầu đạn nặng hơn 500 kg. Về mối quan hệ giữa Mỹ và Nga sau cuộc gặp trực tiếp đầu tiên giữa Tổng thống Biden và Tổng thống Putin vào tuần trước, một vấn đề được dư luận thế giới quan tâm là liệu hai quốc gia có trở nên nồng ấm hơn trong chính sách ngoại giao hay không. Thế nhưng, có vẻ những biểu hiện sau đó chỉ dừng lại ở thế cầm chừng. Đầu tuần này, Điện Kremlin của Nga cho biết họ không mong đợi Hoa Kỳ ngừng các nỗ lực kèm cặp Nga sau hội nghị thượng đỉnh. Rõ ràng là hai quốc gia sẽ phải trở nên thực tế trong các cuộc đàm phán về các biện pháp trừng phạt mới sắp tới của Hoa Kỳ. Trước đó, Cố vấn An ninh Quốc gia Hoa Kỳ Jake Sullivan nói với CNN hôm Chủ nhật 20 tháng 6 rằng Hoa Kỳ đang chuẩn bị tung thêm các biện pháp trừng phạt liên quan đến vụ đầu độc nhà phê bình Điện Kremlin Alexei Navalny. Ngay chính bản thân Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Mỹ Joe Biden đều mô tả trong cuộc họp báo riêng lẻ sau đó rằng cuộc họp thượng đỉnh là thực dụng hơn là thân thiết, mối quan hệ hai nước vẫn rất căng thẳng. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nói với các phóng viên hôm thứ Hai rằng Moscow đã biết về các lệnh trừng phạt sắp xảy ra của Mỹ. Chủ nghĩa thực dụng và sự tỉnh táo là quan trọng nhất trong các mối quan hệ này và cả hai đều cho rằng kết quả tích cực, mang tính xây dựng của hội nghị thượng đỉnh hoàn toàn không cho thấy Mỹ sẽ từ bỏ chính sách kiềm chế Nga. Tuy nhiên, hai nước đã đồng thuận về vấn đề bình thường hóa công việc của các đại sứ quán của họ. Đại sứ Nga tại Hoa Kỳ, người đã rời Washington trong nhiều tháng, đã trở lại vào Chủ nhật ngày 20 tháng 6 vừa qua sau hội nghị thượng đỉnh. Tạm gác lại ồn ào với Mỹ, gần đây Nga tuyên bố rằng có khoảng 5 quốc gia muốn mua máy bay chiến đấu tàng hình Sukhoi Su-57, bao gồm các quốc gia ở Đông Nam Á. Máy bay phản lực Su-57 của Nga là máy bay chiến đấu tàng hình thế hệ thứ 5 đang hoạt động trên thế giới, sau bộ đôi F-22 và F-35 của Mỹ và J-20 của Trung Quốc. Thế nhưng, nếu so sánh Su-57 của Nga sẽ có hệ thống radar mạnh, hệ thống điều khiển hỏa lực tuyệt vời nhưng lại có mức giá phải chăng hơn so với máy bay chiến đấu J-20 của Trung Quốc. Việc chuyển giao các máy bay phản lực giá cả phải chăng này của Nga có thể sẽ diễn ra trong khoảng thời gian từ năm 2030 đến năm 2035. Tiêm kích tàng hình Su-57 là máy bay đầu tiên của không quân Nga được trang bị công nghệ tàng hình, nhờ đó đảm bảo khả năng nhận diện radar và hồng ngoại ở mức thấp. Nó có khả năng tiêu diệt các loại mục tiêu trên không, mặt đất và hải quân. Nó cũng được trang bị thiết bị vô tuyến điện tử vượt trội trên tàu, bao gồm một máy bay tính mạnh, hệ thống radar và vũ khí cố định bên trong thân máy bay. Có khả năng phát triển tốc độ bay siêu âm, chiếc máy bay chiến đấu đã thực hiện chuyến bay đầu tiên cách đây một thập kỷ. Nó được đưa vào hoạt động vào tháng 12 năm 2020. Vũ khí thú vị nhất của máy bay phản lực Su-57 là tên lửa siêu thanh. Các máy bay phản lực Sukhoi cũng đã được thử nghiệm thành công trong điều kiện chiến đấu ở Syria và hoạt động rất tốt. Cũng có nguồn tin cho rằng Algeria có thể trở thành khách hàng quốc tế đầu tiên của máy bay Su-57. Tổng giám đốc tập đoàn Robusco Redford, ông Alexander Mikhazy cho biết, các máy bay phản lực tàng hình đã thu hút sự chú ý đáng kể trên khắp Đông Nam Á với 5 quốc gia bày tỏ sự quan tâm của họ đối với máy bay đa năng Su-57 một chỗ ngồi, 2 động cơ có xuất xứ từ Nga. Tuy vậy, Ấn Độ trước đó đã rút khỏi chương trình FCFA, máy bay chiến đấu thế hệ thứ 5 với Nga, bày tỏ sự thất vọng với tiến độ của dự án cũng như những nghi ngờ lớn xung quanh khả năng của Su-57 của Nga. Đầu tuần qua, dẫu vẫn đang kẹt trong xiềng xích, nhưng cựu cố vấn nhà nước của chính quyền dân sự Myanmar bà Aung San Suu Kyi vẫn nhờ luật sư gửi lời cảm ơn đến cộng đồng vì đã bất chấp chính quyền quân đội để tổ chức các hoạt động chúc mừng sinh nhật bà. Theo Reuters, các cuộc biểu tình đã diễn ra trên khắp đất nước để đánh dấu sinh nhật lần thứ 76 của bà Suu Kyi. Vào cuối tuần trước, nhiều người biểu tình đã mang theo hoa, bánh kem và chân dung của bà. Không những vậy, một số người còn cài hoa lên tóc giống với cách bà Suu Kyi hay làm. Nhiều người vẫn không quên thực hiện cử chỉ 3 ngón tay, đồng nghĩa với phong trào ủng hộ dân chủ.
Trong lúc đó, bà Suu Kyi vẫn phải đối mặt với cáo buộc về một loạt tội danh bao gồm tham nhũng, sở hữu các thiết bị bộ đàm không có giấy phép, vi phạm quy định hạn chế chống dịch Covid-19 trong chiến dịch bầu cử năm ngoái và tội danh nặng nhất là vi phạm bí mật quốc gia. Các phiên tòa sẽ được diễn ra vào thứ Hai và thứ Ba hàng tuần cho đến ngày 26 tháng 7, với mức án dự kiến nếu bà chính thức bị kết tội lên tới 15 năm tù giam. Bà Suu Kyi đã bị giam giữ tại một địa điểm không được tiết lộ ở thủ đô Naypyidaw kể từ khi bà bị bắt giữ vài giờ trước cuộc đảo chính quân sự ngày 1 tháng 2, khiến đất nước tê liệt bởi làn sóng phản đối từ người dân và một cuộc nội chiến kéo dài. The Daily Mail vừa cho biết Amazon đã phủ nhận việc họ gửi hàng hóa tồn đọng đến bãi rác sau khi một cuộc điều tra tại một trong những kho hàng ở Scotland cho thấy gã khổng lồ bán lẻ trực tuyến đang tiêu hủy hàng triệu mặt hàng mỗi năm. Trước đó, ITV News phát hiện các mặt hàng bao gồm TV thông minh, máy tính xách tay, flycam, máy sấy tóc và hàng nghìn chiếc khẩu trang được xếp vào các hộp được đánh dấu tiêu hủy tại một trung tâm của Amazon. Một cựu nhân viên tại địa điểm này còn tiết lộ mục tiêu của họ là tiêu hủy 130.000 mặt hàng mỗi tuần. Nhìn chung, 50% tất cả các mặt hàng đều chưa mở và vẫn còn trong màng bọc co lại. Một nửa còn lại là hàng trả lại và trong tình trạng tốt. Cuộc điều tra cũng phát hiện ra một tài liệu bị rò rỉ cho thấy hơn 124.000 mặt hàng được đánh dấu là tiêu hủy trong một tuần trong tháng 4, so với chỉ 28.000 mặt hàng được dán nhãn tặng trong cùng kỳ. Tuy nhiên, một tuyên bố từ Amazon cho biết, chúng tôi đang làm việc hướng tới mục tiêu không thải loại sản phẩm và ưu tiên của chúng tôi là bán lại, quyên góp cho các tổ chức từ thiện hoặc tái chế bất kỳ sản phẩm nào không bán được. Không có mặt hàng nào được gửi đến các bãi rác ở Anh. Phương án cuối cùng, chúng tôi sẽ gửi đến các vật phẩm để phục hồi năng lượng. Nhưng chúng tôi đang nỗ lực để đẩy số lần điều này xảy ra xuống không. Chúng tôi cam kết giảm thiểu tác động đến môi trường và xây dựng chương trình kinh tế tuần hoàn với mục đích giảm lợi nhuận, tái sử dụng và bán lại sản phẩm. Kết thúc bản tin hôm nay bằng thông tin về một sản phẩm công nghệ độc đáo vừa ra lò tại Đức. Theo Reuters, công ty Đức Volocopter đã thực hiện một chuyến bay đầu tiên của hãng taxi chạy bằng điện ở Pháp tại một triển lãm ở sân bay Le Bourget gần với Paris, với mục tiêu đưa vào hoạt động cho Thế vận hội Olympic tại quốc gia này vào năm 2024. Chiếc taxi bay trông giống như một chiếc trực thăng nhỏ, đã cất cánh và hạ cánh thẳng đứng trên sân bay Bourget mà không có hành khách nào trên khoang trong chuyến bay kéo dài 3 phút. Nó bay một quãng đường dài 500 m với tốc độ lên tới 30 km/h và cao 30 m dọc theo sân bay. Nó có một khoang hành lý và sức chứa đủ cho 2 người trên tàu. Reuters cho biết dịch vụ taxi bay đầu tiên sẽ hoạt động dưới sự điều khiển của phi công, nhưng hãng sản xuất hy vọng chuyến bay sẽ hoàn toàn tự động trong khoảng một thời gian. Chủ hàng sản xuất dự kiến vào năm 2035, taxi bay có thể phục vụ một thị trường có khoảng 300 tỷ đô la cơ hội. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.